Xin chào các bạn. Lịch sử ban đầu về súng được bắt đầu từ thời nhà Trần trong công cuộc kháng chiến chống quân Mông Nguyên thế kỷ 14. Súng được sử dụng được gọi là hỏa thương. Loại súng sơ khai này là một ống kim loại được bằng sắt hoặc đồng. Súng được nạp đạn đá, mũi tên hay các mảnh kim loại. Dưới ống sẽ được đúc kín. Có một lỗ nhỏ để nhồi thuốc súng và được khai hỏa bằng dây cháy hoặc mồi lửa. Ống sắt được gắn trên những cây giáo, mắc để có thể mang vác dễ dàng. Người Việt dùng nó để ngăn chặn tốc độ của các kỵ binh Mông Nguyên trong các đợt rút lui hoặc phục kích trong rừng. Những năm cuối nhà Trần đầu nhà Hồ, việc phát triển hỏa súng phát triển có phần sôi nổi hơn. Người Việt ta đã tiếp cận các loại vũ khí phóng lửa bằng đồng đến từ nhà Minh Trung Quốc. Những loại súng này có trọng lượng nặng tới 3 tới 4 kg, dài khoảng 40 cm, 50 cm, nòng súng khoảng 5 cm. Người Việt đã cố gắng cải tiến để nó có thể cho phép bắn những loại đạn to hình cầu được làm bằng đá hoặc đất nung, có thể bắn với tốc độ cao và có tính sát thương tốt hơn hỏa thương. Có rất nhiều phiên bản được ra mắt, có thể cho một người cầm, hoặc hai người với một người đỡ cố định súng, và người phía sau sẽ châm lửa để súng bắn. Những phiên bản này đều do một viên quan tên Hồ Nguyên Trừng phát triển. Ông đã gọi chúng là súng thần cơ. Vào những năm đầu của thế kỷ 15, Minh Thành Tổ Chu Đệ đã phát động một chiến dịch xâm lược Đại Ngu Việt Nam. Trước áp lực của đạo quân to lớn đến từ nhà Minh, những khẩu súng thần cơ do Hồ Nguyên Trừng cải tiến đã giúp cho nhà Hồ giữ vững cơ nghiệp của Đại Ngu thêm một năm và gây thương vong rất nhiều cho quân Minh. Khi quân Minh chiếm được Đại Việt, họ đã cho lùng sục những khẩu súng này. Họ rất kinh ngạc và khâm phục liền cho mang về Trung Quốc sử dụng. Thậm chí còn lùng bắt Hồ Nguyên Trừng đem về Trung Quốc để tiếp tục sản xuất súng thần cơ tại nước họ. Trong Minh sử có chép rằng, trong cuộc Bình Giao Chỉ, nhà Minh đã bắt được súng thần, pháo thần của Giao Chỉ, được coi là vũ khí nhất thiên hạ. Tới thế kỷ 17, bước vào thời đại Lê Trung Hưng với rất nhiều biến động. Hàng loạt các cuộc chiến tranh giành ngôi vương ở Đại Việt Việt Nam đã nổ ra. Đây cũng là giai đoạn mà các thương buôn phương Tây đặt chân lên Đại Việt với mục đích truyền đạo và buôn bán. Họ đã mang tới cho các nhà cầm quyền của Đại Việt lúc này là những khẩu súng hỏa mai được bắn bằng cơ chế Matchlock, một cơ chế được khai hỏa bằng cách dùng một đoạn dây thừng cháy chậm móc trên cần gạt được đặt trên súng. Khi bấm cò súng, lò xo trong súng sẽ đẩy cần gạt kéo dây thừng cháy chậm vào lỗ chứa thuốc súng khô và bắn. Đây cũng là mở đầu cho kỷ nguyên súng hỏa mai Matchlock tại Đại Việt. Tuy vậy, bản thân súng hỏa mai trong thời gian đầu xuất hiện chưa được chú ý tới, do còn nhiều nhược điểm như giá thành cao, phải nhập khẩu chưa thể sản xuất nội địa. Bản thân súng không có độ chính xác cao, lực đạn kém nếu đối phương vẫn còn ở ngoài tầm bắn. Súng khi khai hỏa cũng có thể giật mạnh dễ gây chấn thương với những tân binh chưa có kinh nghiệm. Nếu trời ẩm ướt, mưa bão thì những cây súng này cũng sẽ trở nên vô dụng. Các võ tướng thường sẽ trộm những cung thủ có kinh nghiệm hơn là phải chờ những binh lính của mình loay hoay nạp đạn. Như thương gia Samuel Baron trong cuốn Địa chí Vương quốc Đàng Ngoài viết năm 1683 có ghi chép về việc ít sử dụng súng. Binh sĩ của họ là những người bắn giỏi. Tôi nghĩ rằng họ ít thua kém ai. Họ vượt xa nhiều nước khác trong việc sử dụng khéo léo súng hỏa mai và bắn nhanh. Họ ít dùng súng, thường dùng cung tên và họ sử dụng cung tên lại càng giỏi. Nhưng không phải vì thế mà các chúa Nguyễn hay thậm chí nhà Lê Trịnh ở Đàng Ngoài phủ nhận sức mạnh của súng hỏa mai. Các chúa Trịnh, đặc biệt là Thanh Vương Trịnh Tráng, ông vốn từ đầu say mê các kiến thức khoa học phương Tây, nên khi chứng kiến sự áp đảo sức mạnh của quân đội nhà Nguyễn, ông đã suy nghĩ lại về việc trang bị súng hỏa mai cho quân đội của mình. Ông đã tạo nhiều điều kiện giao thương với các nhà buôn châu Âu để nhập nhiều hơn các loại súng này. Các chúa không ngần ngại vung tiền tìm cách sản xuất nội địa hóa nó, bằng cách mời các chuyên gia, thợ rèn có kinh nghiệm từ Bồ Đào Nha và Hà Lan sang mở các xưởng đúc vũ khí chuyên dụng cho triều đình. Điển hình ở ngoài Bắc sẽ có cục Bách Công, chuyên là xưởng đúc kim loại, không những làm sản phẩm xa xỉ cho hoàng cung, nó còn là nơi rèn đúc các vũ khí tinh xảo như súng hỏa mai theo hướng dẫn của người phương Tây. Vào thời vua Lê Thần Tông, sự phổ biến của súng hỏa mai đã khiến việc quản lý trở nên buông thả. Súng lúc này được trang bị không những trong quân sự mà các dân sự cũng có khả năng tiếp cận để được tập sử dụng thành thục và phòng thủ các khu vực làng xã của mình. Như giáo sĩ người Italia, Bán dĩ Notti trong bức thư ngày 12 tháng 12 năm 1626 với nhan đề tường thuật về Vương quốc Đàng Ngoài, vùng đất mới phát hiện được viết, người dân ở đây rất thích nghề binh. Đặc biệt họ bắn súng thần công và súng tay rất giỏi. Da họ trắng,
tầm người cao, nhanh nhẹn và can đảm. Nhưng việc này cũng khiến các quan quân triều đình khó có thể ứng phó khi những giặc cướp có khả năng tuồn được súng từ biên giới vào để cướp bóc. Vào tháng 3 năm Quý Tỵ niên Hiệu Thịnh Đức 1653, nhà vua đã ban hành thêm một số quy định chi tiết đối với việc sản xuất, tàng trữ, mua bán súng. Theo sách Quốc Triều Chiếu Lệnh Thiện Chính thì nội dung lệnh đó như sau: dân các xứ cất trữ riêng súng và bia trong nhà đều cho phép các quan cai thu lấy tiến nộp lên quan phụng xài. Nếu có xã dân nào quen thói tàng trữ, đều cho phép ba ty đô thừa hiến xứ đó hoặc quan lại nha môn phủ huyện hàng năm điều tra sự thật, thu lấy tiền nộp, lấy số lượng ít nhiều để xét thưởng. Trong thời kỳ này, để đối phó với nhiều cuộc chiến tiềm tàng và đối phó với các khởi nghĩa nông dân, quân Lê Trịnh lẫn quân Nguyễn luôn tổ chức hai loại là quân thường trực và ngoại binh. Quân thường trực thường được dùng bảo vệ kinh thành, cung cấm hay theo vua thảo phạt binh biến, nên lực lượng này sẽ ưu tiên con cháu quan lại hay quê của vua, chúa, tức Thanh Hóa, Nghệ An, cứ 3 người lấy một người. Vì hai vùng là nơi phát tích của nhà Lê, nên các vua chúa thời kỳ này rất tin tưởng dân xứ này. Còn ngoại binh thì được huy động tham gia các chiến dịch lớn, thường là trai tráng trong sổ binh ngạch ở hai phủ Trường Yên và Thanh Quan cùng 4 trấn Đông Bắc, cứ 5 người lấy một người. Ở đàng trong, ngoại binh hay gọi là quân chính quy sẽ huy động ngay tại địa phương, được phiên chế theo rinh, cơ, đội và thuyền, số lượng không thống nhất, tùy theo dân số vùng đấy. Những chức vụ cai quản lực lượng này thường sẽ có ưu tiên con cháu vùng Thanh Hóa, Nghệ An di cư vào. Lực lượng ngoại binh thường chỉ khi nào cần thiết mới gọi, hoặc tự tình nguyện tham gia, có trả lương khi tham gia, khi hết việc thì về quê tham gia sản xuất nông nghiệp. Nhưng đôi khi gặp các cuộc chiến sự ngoài kiểm soát, triều đình còn phải gọi thêm các làng xã xung quanh, nhưng chỉ kêu gọi họ thủ thế bảo vệ các nơi họ sinh sống. Riêng đàng trong, vì luôn phải cần huy động lực lượng túc trực cực kỳ lớn, họ còn có thổ binh. Nhiệm vụ của họ là giảm bớt gánh nặng cho các lực lượng trên như tuần tra, canh gác, lao động. Họ không được trả lương, chỉ được miễn thuế cho gia đình trong thời gian tại ngũ. Với quy mô như vậy, nên để có thể huy động đại trà và tiết kiệm trong các cuộc viễn chinh, quân đội thời Lê Trung Hưng ít khi duy trì chiếm đóng. Đánh xong là sẽ rút. Trang bị cũng gọn nhẹ để giúp di chuyển nhanh chóng. Theo các miêu tả sẽ có bao gồm một túi hành lý nhỏ hoặc túi gạo, cùng với vũ khí, đạn dược và túi rơm để trải ra ngủ. Ngoài các súng hỏa mai tiêu chuẩn được sản xuất nội địa hoặc nhập khẩu từ châu Âu và Nhật Bản, thì quân Lê Trung Hưng còn có loại súng dài, bắn đạn chỉ cỡ lớn. Nòng súng có thể dài tới những 1m8 hoặc 2m1, có cán đỡ hai chân được gắn trục xoay bằng sắt kiểu Suio để dễ dàng xoay hướng. Đường kính ống súng có thể nâng lên để bắn đạn pháo, thay cho đại bác nặng nề khó mang vác, được bắn theo lối nạp hậu. Súng có tầm bắn xa, uy lực lớn, giúp dọn đường hoặc trấn áp các lực lượng bên kia sông, khu vực mà hỏa mai Matlock khó tiếp cận. Còn về tài bắn súng, có mô tả ghi rằng cả kỵ binh và bộ binh đều rất khéo léo trong việc sử dụng vũ khí và họ bắn rất giỏi cả cung và súng vì họ thường được luyện tập để bắn vào đích. Đích là một cái bình bằng đất nung màu trắng, đặt trên một ụ đất. Hoặc xạ thủ nào bắn vỡ bình đầu tiên được thưởng chiếc áo choàng đẹp nhất. Những người may mắn bắn trúng những cái bình còn lại cũng được những thứ trị giá thấp hơn hoặc được thưởng bằng tiền. Vua chi tiền cho các hoạt động này nhằm khuyến khích sự hăng say luyện tập để họ có thể bắn trúng đích, và trên thực tế họ rất chóng tiến bộ. Tuy nhiên, khi cuộc nội chiến giảm nhiệt, các chúa đời sau của hai nhà tuy vẫn tăng cường quân sự canh chừng nhau nhưng họ không còn mặn mà với các dòng súng hỏa mai nữa. Một phần, các chính quyền lúc này cũng không còn thân thiện với những tàu buôn ngoại quốc. Họ lo sợ những linh mục Kitô giáo đi theo đoàn thuyền này đang làm hủy hoại các giá trị truyền thống trong đời sống người Việt. Nên các đời quân vương sau, họ bế quan tỏa cảng và tìm mọi cách trục xuất người nước ngoài, khiến một chiều dài tới tận vua tự Đức của nhà Nguyễn sau này dần trở nên lạc hậu và suy vong, không còn có thể kiểm soát tốt các vấn đề chính trị trong nước. Đây cũng là một cột mốc đáng buồn trong lịch sử quân sự Việt Nam, khi Việt Nam lúc này đã không kịp thời cập nhật những tiến bộ quốc phòng mới, đặc biệt là súng. Đến triều Nguyễn, quân nhà Nguyễn đã có những trang bị tốt hơn với những khẩu flintlock tiên tiến. Nhưng vì phải dựa dẫm vào nhập khẩu, lính súng nhà Nguyễn được tổ chức hạn chế và chủ yếu vẫn sử dụng gươm giáo hoặc các loại điều thương của Trung Quốc nhập khẩu với chất lượng kém và lạc hậu. Minh chứng, bản thân nhà Nguyễn như thời Minh Mạng, bản thân ông là một vị quân vương đại tài và đã giúp lãnh thổ Đại Nam tức Việt Nam ngày nay trở nên to lớn.
Nhưng thời gian sau, trước sự can thiệp chính trị quá sâu của người Xiêm vào tình hình Chiêm Thành và khởi nghĩa Lê Văn Khôi, ông và các tướng sĩ của mình rất chật vật khi giải quyết các vấn đề tiềm ẩn. Đến khi ông mất, lại còn nổ ra nhiều cuộc binh biến hơn nữa, và hầu như quân Nguyễn tham chiến đều thất bại. Điều này đã làm các quân vương sau như Thiệu Trị, Tự Đức, Hai Ngài dần trở nên bất lực và buông bỏ hẳn các cải cách quân sự. Và kết cục tang thương nhất chính là việc người Pháp đã nhân cơ hội này xâm lược Đại Nam. Sự yếu ớt của quân đội nhà Nguyễn đã ngay lập tức bị đè bẹp bởi sức mạnh quân sự gần như tuyệt đối của Pháp. Quân đội nhà Nguyễn rệu rã và ngay lập tức phải đầu hàng quân đội viễn chinh Pháp. Tuy nhiên, rất nhiều cuộc khởi nghĩa nông dân đã nổ ra khiến người Pháp khó duy trì quốc gia này trong suốt thế kỷ 19. Nhà Nguyễn cũng tổ chức phong trào Cần Vương, nổi bật nhất trong phong trào là khởi nghĩa Hương Khê. Khi một vị tướng trong cuộc khởi nghĩa này là Cao Thắng, ông đã nỗ lực tìm cách sao chép súng nạp hậu của người Pháp là khẩu Grat 1874. Những khẩu súng sao chép này là một nỗ lực cuối cùng của người Việt để giúp tối ưu trang bị cho những nghĩa quân người Việt trong một cuộc chiến không tương xứng với người Pháp cuối thế kỷ 19. Phong trào Cần Vương kết thúc vào những năm 1910 của thế kỷ 20, vụt tắt những hoài bão giành độc lập cho Việt Nam của những người nông dân, kết thúc một thời đại huy hoàng hỏa súng tại Việt Nam Trung cận đại.